Mến chào các bạn nha. Thì hôm nay mình tiếp tục làm hoa nha các bạn. Thì hôm nay mình sẽ làm cái hoa lan hoa đẹp nha các bạn. Nó gồm 3 cánh và lớp bên trong và dây kim cương và 2 cánh chuột nha. Đầu tiên là bạn xỏ cánh chuột trước cho các bạn. Ta dùng cuối cây xỏ nha. Tiếp theo là cánh bắp cải to. Ta xỏ 3 cánh bắp cải to luôn nha các bạn. Sau đó ta xỏ cánh chuột nha các bạn. Là lúc đầu là lớp đầu tiên là cánh chuột và lớp cuối là cánh chuột nha. Ta cho bột lại. Ta dùng kẽm, các bạn làm cánh bắp cải to các bạn dùng kẽm C22 vô nó cứng nha. Xào lớp bên trong. Xỏ hoa. Xỏ đã chốt nha các bạn. Các bạn dùng kìm xí cho chắc nha. Khoảng cướp như các bạn cắt khỏi các bạn. Rồi như đây những bông hoa mình đã xỏ rồi, mình đã làm xong rồi. Các bạn làm cành thì các bạn dùng kẹ ở cành giấy, cành bọc giấy mà số 5 hoặc số 6 luôn vẫn được nha. Ta sẽ dùng cái hạt kỳ quan làm đầu nha các bạn. Ta sẽ dùng băng cân sát ta bắn nha. Bạn nhớ bắn là bạn bắn chắc nha, ta kéo căng cái kiểu sáp nha bạn. Không kéo căng là nó sẽ bị lỏng. Cái phần ngọn này các bạn muốn làm nhiều nụ vẫn được, ít nụ vẫn được nha. Thì các bạn nha.